Đây là một trong số những bộ phim kinh dị hiếm hoi ra mắt năm 2025, đã ngay lập tức gây chấn động bởi phần hình ảnh vô cùng ghê rợn, kết hợp với nội dung gây ám ảnh cực mạnh người xem. Bộ phim không chỉ đơn thuần là những pha hù dọa bất ngờ, mà còn khai thác sâu vào nỗi sợ tâm lý, tạo cảm giác ngột ngạt xuyên suốt từng phân cảnh. Những ai yếu tim hoặc không quen với thể loại kinh dị nặng đô, hãy cân nhắc trước khi xem. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Bộ phim mở đầu vào năm 1910, tại một vùng sa mạc rộng lớn ở Ai Cập. Một người đàn ông bất chấp cái nắng nóng oi bức, vẫn một mình tiến thân vào giữa lòng sa mạc hoang vu. Ông ta tiếp tục bước đi cho đến khi cơ thể kiệt quệ, mới mang trong túi ra một bức tượng màu đen hình đầu gà, chôn nó xuống bên dưới lớp đất cát, như thể không muốn ai tìm thấy, cũng như giải phóng thứ đang nằm ở bên trong. Sau khi mọi việc xong xuôi, ông ta móc ra một con dao và đâm vào ngực mình để tự sát. Thời gian trôi nhanh đến năm 2003, tại một thị trấn nhỏ ở bang California, tại một căn nhà hoang nằm trên một ngọn đồi cao. Một cậu bé tên Mikey đang hốt hoảng tìm điện thoại để gọi điện cho cảnh sát. Cậu bảo rằng mình bị bắt cóc bởi một người phụ nữ lạ mặt. Nói xong cậu bé cẩn thận bước ra ngoài, định tìm đường trốn thoát. Thế nhưng không may đã bị người phụ nữ phát hiện và bị bắt lại một lần nữa. Tưởng rằng mụ ta sẽ làm hại Mikey, nhưng rốt cuộc chỉ để cậu ngồi trên sofa và cùng xem TV. Bản tin thông báo cảnh sát vẫn đang điều tra vụ mất tích của 4 đứa trẻ trong thị trấn trong vòng 12 tháng qua. Mikey nhìn thấy ảnh của bản thân trên màn hình, kèm theo đoạn phỏng vấn quay cảnh mẹ của cậu đang khóc, cầu xin cảnh sát mau tìm thấy con trai mình. Người phụ nữ xem xong đoạn tin tức, miệng chỉ nở nụ cười đầy ghê rợn. Lúc này bên ngoài có tiếng còi xe. Một ông cảnh sát tên Miller xuất hiện, nói rằng lúc nãy đã nhận được tin báo khẩn từ nơi này. Nhìn thấy ông ta chỉ đi một mình, người phụ nữ liền mở cửa cho ông ấy vào trong. Vừa bước vào, Miller chợt cảm thấy căn nhà có gì đó kỳ quái. Không khí u ám, bên trong nhà tắm còn có một cái bồn chứa đầy máu tươi. Ông cảnh sát vội gọi về trụ sở nhờ người đến chi viện, sau đó từ từ bước xuống tầng hầm. Tại đây ông ta bàng hoàng, khi thấy 3 cái xác của trẻ con, dường như chính là những nạn nhân bị mất tích. Chưa kịp làm gì thì bất ngờ người phụ nữ từ đằng sau lao đến tấn công, giết chết ông cảnh sát ngay lập tức. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra tại ngôi nhà đó? Hãy quay lại quá khứ cách đây 1 năm trước, tại căn nhà của một người đàn ông tên John. Vào một ngày nọ, ông nhận được một món đồ từ người bạn thân của mình. Bên trong chính là bức tượng hình đầu gà kỳ lạ. Người bạn thân tên Steve sau đó gọi điện đến, nhờ John cất giữ bức tượng một thời gian, đợi đến khi nó có giá trị sẽ mang đi bán ở chợ đen. Steve tin rằng bức tượng này là một vật cổ quý hiếm, và nếu bán được nó, bọn họ sẽ đổi đời. Tuy nhiên ông ta cũng cảnh báo, yêu cầu John không được mở phần đầu của bức tượng, bởi theo những gì ông ta đọc trên mạng, thì bức tượng đó là vật trú ngụ của một thực thể có tên gọi Vulvazu, một con quỷ nổi tiếng với sở thích ăn thịt trẻ con. Sau khi cúp máy, John bắt đầu nhìn ngắm kỹ bức tượng. Bỗng chốc ông ta như bị nó thu hút, liền từ từ mở phần đầu của bức tượng, khiến một làn khói bên trong bay ra, nhập vào cơ thể người đàn ông. Lúc này 2 đứa con gái của ông ta là Abigail và Alice, đang ngồi trong phòng khách xem TV, hoàn toàn không biết cha mình lúc này đã bị con quỷ nhập vào người. Nó đứng trước gương và làm những hành động kỳ quái, miệng nở nụ cười thích thú khi cuối cùng đã thoát khỏi việc bị giam giữ. Đến tối trong lúc Abigail đang ngủ, chợt một bóng đen xuất hiện ngay trước cửa. Cô gái mở mắt ra thì kinh hãi, khi thấy ông bố đang ngồi ngay dưới giường, miệng gặm những ngón chân của cô. Abigail la hét trong hoảng loạn, nhưng xung quanh hoàn toàn không có ai giúp đỡ. Con quỷ sau đó tiến đến, phun một ngụm máu lên người cô gái, như thể muốn cô trở thành vật chủ mới của nó. Vì quá sợ hãi sau những gì đã xảy ra, Abigail sáng hôm sau đã thu dọn đồ đạc bỏ đi khỏi nhà. Cô chọn ngôi nhà hoang của ông ngoại để làm nơi trú ẩn sống qua ngày. Thế nhưng cô gái không biết rằng, con quỷ đã sớm chui vào người của mình vào đêm định mệnh đó. Một thời gian trôi qua, cơ thể Abigail dần trở nên tiều tụy. Cô phát hiện mình cũng đã có thai bằng một cách nào đó. Sợ rằng đứa con trong bụng chính là của con quỷ truyền sang, Abigail đã quyết định phá hủy luôn cái thai. Cô sau đó gọi điện cho đứa em gái Alice, bảo cô bé đừng quá lo lắng, đừng báo cảnh sát và cũng đừng tốn thời gian đi tìm mình. Việc Abigail chọn phương pháp cách ly khỏi xã hội khiến con quỷ rất tức giận. Nó hiện ra dưới hình dạng của John, yêu cầu cô phải bắt một vài đứa trẻ về để làm vật chứa cho nó, hoặc không nó sẽ giết chết đứa em gái Alice. Abigail van xin con quỷ cho cô được cống nạp động vật, thế nhưng nó từ chối vì cô đã phá cái thai trong bụng, cũng chính là con của nó. Thế nên nó muốn cô phải đền bù bằng những đứa trẻ khác. Ngày hôm sau, tại công viên gần thị trấn, một cậu bé tên Bobby đang được chị gái dẫn ra ngoài đi dạo. Trong lúc đang vui vẻ chơi đùa, bất chợt cậu nghe thấy một âm thanh lạ, phát ra từ chỗ hang động gần đó. Bobby tò mò bước đến, trong khi cô chị gái thì mải mê nói chuyện điện thoại, không hề hay biết em mình sắp sửa gặp nguy hiểm. Bobby sau đó vừa bước vào trong hang động, bất ngờ Abigail từ trong bóng tối lao ra, giết chết cậu bé ngay lập tức. Sau khi tỉnh lại, cô gái bàng hoàng nhận ra việc kinh khủng mà mình vừa làm. Con quỷ tỏ ra thất vọng, nói rằng đứa trẻ này không đặc biệt, không xứng đáng để làm vật chứa của nó. Còn yêu cầu Abigail tiếp tục tìm thêm những đứa trẻ khác. Thế là 1 năm trôi qua, đã có 3 đứa trẻ chết dưới tay cô gái, và Mikey chuẩn bị trở thành đứa thứ 4. Thế nhưng sau khi giết chết ông cảnh sát, Abigail bỗng lấy lại được ý thức trong chốc lát.
Vì không muốn tiếp tay cho con quỷ sát hại thêm người vô tội, cô quyết định sẽ tự kết liễu bản thân để chấm dứt mọi chuyện. Abigail yêu cầu Mikey leo ra cửa sổ để trốn thoát. Nói xong thì cầm súng bắn một phát vào người chết ngay tại chỗ. Về phía John, sau khi con gái bỏ đi khỏi nhà, đã sống mỗi ngày trong sự dằn vặt đau khổ. Hôm đó trên radio thông báo, đã giải quyết được vụ án 4 đứa trẻ mất tích, xác của hung thủ cũng được tìm thấy. Khi nghe tên của con gái phát ra trên loa, John càng trở nên suy sụp, mất hết mọi hy vọng sống, cuối cùng đã chọn cách tự sát trong bồn tắm. Thời gian trôi đến 20 năm sau, cô em gái Alice lúc này đã trưởng thành, và là một nhà văn nổi tiếng. Cô được mời đến tham dự buổi trò chuyện của một người dẫn chương trình tên là Karen. Tại đây Alice kể về vụ án năm xưa của chị mình. Cô không tin Abigail là hung thủ sát hại những đứa trẻ, còn cho rằng có kẻ đã hãm hại cô ấy. Alice nói chuyện mà không biết rằng, có người lúc này đang quan sát cô trên chiếc TV cũ, cũng tại ngôi nhà hoang quen thuộc năm xưa. Tối đó là đêm Halloween, Alice về nhà và tiếp tục điều tra về vụ án của chị mình. Cô xem được một đoạn phỏng vấn mẹ của Mikey, đứa trẻ sống sót duy nhất trong 4 nạn nhân. Bà ta bảo rằng sau khi con trai mình trở về, tính tình đã thay đổi, không còn hoạt bát vui vẻ như xưa. Suốt ngày chỉ ở trong phòng, vẽ những bức hình quái dị mà bà ta cũng không thể hiểu. Bác sĩ cho rằng có lẽ việc sống với kẻ bắt cóc đã khiến tâm trí của Mikey trở nên méo mó, và cần thời gian để cậu quay trở lại cuộc sống bình thường. Alice tiếp tục xem một đoạn phỏng vấn khác của gã đàn ông tên Steve lần trước. Hắn ta khẳng định Abigail đã bị quỷ nhập, và nguyên nhân chính là từ bức tượng hình đầu gà kỳ lạ. Steve sợ hãi cho rằng lời nguyền sẽ không kết thúc, mà nó sẽ tiếp tục chuyển từ nạn nhân này sang nạn nhân khác. Khi đang mải mê tập trung, chợt có một số điện thoại lạ gọi đến cho Alice. Vừa bắt máy thì nghe thấy giọng nói quen thuộc của Abigail. Cô gái bảo rằng chính ông bố năm xưa đã làm cô có thai, và cũng chính ông ta đã truyền con quỷ sang người của cô. Alice bàng hoàng khi nghe những lời này. Nghĩ rằng là trò đùa ác ý của ai đó, cô không suy nghĩ mà quyết định lên giường đi ngủ. Thế nhưng đến tối, Alice chợt tỉnh giấc khi nghe thấy tiếng động lạ trong nhà. Vừa bước ra phòng khách, cô giật mình phát hiện có ai đó đang trùm tấm vải trắng ngồi ngay trên bàn. Tưởng rằng là một đứa trẻ nào đó hóa trang Halloween, thế nhưng khi đến gần, Alice mới kinh hãi nhận ra đó chính là Mikey. Cậu ta kể cho cô nghe tất cả sự thật về vụ án năm xưa của Abigail, còn tiết lộ rằng con quỷ đang ở trong cơ thể của mình. Thì ra vào đêm hôm đó, sau khi Abigail tự sát, Mikey đã cố bỏ chạy khỏi ngôi nhà, nhưng nhanh chóng đã bị con quỷ từ trong bóng tối lao ra tấn công. Nó biến cậu trở thành vật chủ mới, để thay thế vị trí đã mất. Mikey suốt 20 năm qua đã luôn sống trong sự sợ hãi. Cậu không muốn tiếp tục việc này, nên đã tìm đến Alice và đề nghị cô gái nhận lời nguyền thay cho mình. Trong lúc hốt hoảng, Alice đã móc ra khẩu súng và đe dọa, khiến Mikey liền bỏ chạy khỏi đó. Nghĩ rằng mọi chuyện đã tạm thời lắng xuống, cô gái mệt mỏi quay lại phòng ngủ. Nhưng tại đây, chính mắt cô đã chạm trán với con quỷ Vulvazu. Lúc này bên ngoài, Mikey vẫn đang vật lộn với tâm trí. Cậu ta chưa lấy lại ý thức được lâu, ngay sau đó đã lại bị con quỷ chiếm quyền điều khiển cơ thể. Lúc này anh bạn trai của Alice vô tình vừa ghé sang, không nhận ra nguy hiểm đang chờ ngay phía trước. Anh ta phát hiện một bóng người đứng nấp sau lùm cây, tưởng rằng có trộm nên liền chạy đến kiểm tra. Bất ngờ Mikey xuất hiện từ đằng sau, cầm dao lao đến đâm liên tục vào người đàn ông tội nghiệp. Tin tức về vụ giết người nhanh chóng lan truyền khắp mặt báo. Bà MC Karen vô cùng phấn khích khi biết bạn trai của Alice vừa bị sát hại. Bà ta cho rằng việc này sẽ giúp lượng người xem tăng vọt, nhất là khi cô ấy vừa xuất hiện trên chương trình của bà không lâu trước đó. Karen lái xe đến chỗ trường quay, nhưng khi vừa bước vào, bà phát hiện bên trong không có một bóng người. Karen lo lắng đi xung quanh kiểm tra, thì nhìn thấy một nữ nhân viên tên Diana đang núp sau cánh cửa, với gương mặt dính đầy máu. Thì ra Mikey trong lúc bị con quỷ nhập vào người, đã điên cuồng xông vào trường quay để sát hại toàn bộ nhân viên. Karen cùng Diana sau đó vội chạy đi tìm chỗ trốn, trong khi con quỷ vẫn đang cầm súng lượn lờ xung quanh. Nhìn thấy nó đang đi đến chỗ mình, Karen liền lấy chiếc guốc ném về phía chỗ Diana đang nấp, khiến cô gái bị con quỷ phát hiện và giết chết. Lợi dụng thời cơ, Karen vội chạy về phía cửa ra vào, nhưng lúc này nó đã bị đóng chặt. Con quỷ xông đến nắm đầu bà ta và đập liên tục vào cánh cửa. Nó sau đó định giết chết luôn người phụ nữ, nhưng bất ngờ khẩu súng trên tay đã hết đạn. Karen lợi dụng sơ hở liền móc trong túi ra cây súng trích điện, dí vào cổ con quỷ khiến nó ngã ra sàn. Bà ta sau đó lấy điện thoại báo cảnh sát, nhưng chưa kịp dứt câu thì con quỷ đã ngay lập tức tỉnh dậy, cầm dao lao về phía người phụ nữ. Trong lúc nguy cấp, Alice đã xuất hiện và yêu cầu nó dừng tay. Đổi lại cô đồng ý với lời đề nghị, cho phép nó nhập vào cơ thể của mình. Thế nhưng cô gái không biết rằng, Mikey hiện tại đã hoàn toàn bị con quỷ điều khiển. Nó không hề quan tâm lời đề nghị, liền xông đến bóp cổ định giết chết cô gái. Bất ngờ Karen từ đằng sau cầm dao xông đến, một nhát đâm thẳng vào mặt con quỷ, khiến nó ngay lập tức ngã gục xuống đất. Cuối cùng thì Mikey, vật chủ duy nhất của con quỷ cũng đã không còn sự sống. Thế nhưng vẫn như mọi khi, con quỷ hoàn toàn không biến mất, mà nó sẽ tiếp tục đi tìm một vật chủ mới. Điều đáng sợ của bộ phim chính là sự bất lực của nạn nhân, khi đã dùng đủ mọi cách vẫn không thể thoát khỏi vòng luẩn quẩn. Con quỷ như một căn bệnh chết chóc, khiến tâm trí và cơ thể họ dần trở nên suy kiệt, trước khi hoàn toàn bị nó nuốt chửng.
Liệu rằng Alice có trở thành nạn nhân tiếp theo của con quỷ hay không? Các bạn hãy đưa ra suy đoán dưới phần bình luận. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.